Ăn chay mà bỏ qua món chay ngon từ nấm và rau củ này là tiếc lắm á. Quỳnh Phương xin mến chào tất cả quý vị nha. Đã quay trở lại với kênh Quỳnh Phương món ngon tại nhà. Kênh Quỳnh Phương thì chuyên chia sẻ các món chay ngon dễ làm hết quý vị. Với bên này thì có những cái nguyên liệu rất là đơn giản thôi, từ nấm và một số rau củ còn trong tủ lạnh. Quỳnh Phương đem ra chế biến món chay đơn giản này, mình chấm rau ăn cơm rất là hấp dẫn luôn. Rồi, cách thực hiện như thế nào thì Quỳnh Phương mời quý vị và các bạn cùng vào bếp để thực hiện như Quỳnh Phương nha. Để làm cái món này á, thì trước tiên thì Quỳnh Phương sẽ chuẩn bị một cái thau nước, mình quậy xíu muối, muỗng bột năng vô. Để rồi sau đó chuẩn bị hai cây nấm, một cây nấm nhỏ, một cây nấm lớn. Mình thích ăn nhiều thì kho thêm nha. Rồi, đây là nấm đùi gà. Nấm đùi gà này có loại nhỏ, loại lớn. Quỳnh Phương sử dụng một cái loại nhỏ, một cái loại lớn nha. Đó, mình kiểm tra lại cái phần chân nấm á, coi nó coi bị hư gì đó thì mình gọt cho mình bỏ luôn. Đó, coi cái phần nào nó nhiều loại thì người ta còn giữ luôn cái phần chân nấm, nó bị cái gốc á. Có loại thì này thì người ta cắt rồi nè quý vị, nên Quỳnh Phương rửa xong là Quỳnh Phương để ráo rồi mới đem đi cắt ra thành mấy cái khúc vừa vừa ăn gì nè. Rồi để cho cái nấm này nó nhìn nó đẹp mắt á, thì Quỳnh Phương sẽ cắt trên cái phần này. Mình cắt cái dạng caro á, mình cắt nhẹ thôi nha, cắt mạnh quá thì nó cắt đứt làm hai cái nấm luôn thì sẽ không có đẹp bằng. Rồi cứ vậy thì chúng ta sẽ cắt hết, có thể cắt hai mặt cũng được hoặc một mặt tùy mình nha. Quỳnh Phương thì cắt một mặt à. Rồi bây giờ mình để qua cái rổ đi, mình để qua bên xíu. Cái nấm nhỏ này cũng vậy nha, mình cắt trên cái phần thân nấm nè, mình cắt mặt bên đây, mặt bên kia, cắt nó cũng xéo vậy đó. Rồi để riêng qua. Tiếp theo nửa củ cà rốt nhỏ cắt khúc ra để vô luôn. Rồi trong tủ còn mấy cái ớt chuông nhỏ nhỏ quý vị. Đó, vàng hay xanh hay đỏ gì mình dùng cũng được ha. Rồi mình cắt dạng muối cao xong rồi cắt làm đôi nữa. Rồi xong rồi nè. Mình Phương để vô đây đi, để vô cái rổ đi. Tiếp theo chuẩn bị thêm khoảng 5-6 củ hành tím nhỏ nhỏ vậy đó. Có thể đập dập rồi băm nhuyễn hoặc là cắt thành những cái lát mỏng mỏng giống như của Quỳnh Phương cũng được. Rồi giờ mình để qua một bên nha quý vị. Rồi mình chuẩn bị thêm sả băm, có thêm chút ớt đó. Sả băm thì chuẩn bị khoảng 3-4 muỗng cũng được, nhiều thì nó ngon thôi. Bây giờ mình sẽ bắt đầu bắt cái chảo lên. Chảo nó nóng lên rồi bắt đầu để nấm vào mình áp chảo ha. Mình áp chảo cho nó hơi vàng vàng một mặt trước. Nếu mình để lửa nhỏ nhỏ này nè, nó sẽ vàng từ từ. Còn quý vị nào gấp á thì tăng lửa lên thì nó sẽ ra nước nhiều. Để cho nó ráo cái nước luôn nha. Mình áp chảo cho nó vàng hết hai mặt là được, hơi vàng thôi nha. Rồi như là được rồi nè. Bây giờ thì bắt đầu bắt cái chảo lên hoặc là cái nồi, cho một xíu dầu vô. Đợi cho dầu này nó vừa nóng lên. Bắt đầu Quỳnh Phương cho hành tím. Đó, mình cho hành tím cho mình phi cho nó thơm. Nhớ là chúng ta đảo đều nha. Rồi thơm lên là bắt đầu cho thêm sả vô. Mình cho phân nửa thôi nha, phân nửa cái phần sả vô trước, phi lên. Rồi đảo qua đảo lại cho nó bốc mùi thơm lên. Rồi cho thêm một chén nhỏ nha, chén nước mắm tương hột. Rồi giờ đảo lên đều cho nó thơm nè.
mình phi tương hột qua một cái đó, xào qua xào lại một xíu cho nó thơm thơm cái phần tương hột. Bắt đầu Quỳnh Phương cho cái phần nấm đùi gà vào luôn. Rồi cho hết cái phần nấm vào, mình cũng đảo sơ qua một cái. Đó, tiếp đó là thì Quỳnh Phương sẽ cho thêm cái phần cà rốt cho vào luôn, cho nửa củ. Quý vị nào thích ăn nhiều thì có thể cho thêm ít cũng được. Rồi giờ thì sau khi đảo sơ cái cho khoảng 250ml nước vô. Nó cho thêm 2 muỗng đường. Thì mình ăn ngọt ít ngọt nhiều mình gia giảm lượng đường giúp Quỳnh Phương nha. Muỗng hạt nêm. Rồi bây giờ mình cứ để đây, mình bắt lửa cho nó nóng nóng lên, đun cho nó sôi lên, cho thêm 2 trái ớt vào. Rồi mình vớt bọt, vớt cho nó hết cái phần bọt này rồi mình hạ lửa xuống, mình kho từ từ vậy đó. Quỳnh Phương hớt sắp xong cái phần bọt này nè, cứ mình nó nổi bọt lên thì mình cứ vớt thôi, hạ lửa nhỏ xuống nha, vớt sạch bọt là hạ lửa nhỏ xuống, đậy nắp lại, kho lửa nhỏ một xíu. Chuẩn bị thì thêm nửa cây chả chai, cắt ra cho vô kho chung luôn. Giờ mình kho lửa nhỏ nhỏ nha các bạn, kho lửa nhỏ cho nó nấm nó thiệt là chín, gia vị nó thiệt là thấm vô cái nấm nè. Rồi khi mà nấm nó đã chín rồi đó thì Quỳnh Phương cho cái ớt chuông vô. Ớt chuông vô thì mình kho mau rồi quý vị, mình kho thêm khoảng vài phút nữa là được rồi, cho nó hơi chín cái phần ớt này, nó còn giòn ăn nó ngon. Rồi trước khi mà nhắc bếp xuống thì Quỳnh Phương cho thêm khoảng muỗng lưng tương ớt vô cho vị nó đậm đà. Rồi giờ mình sẽ rắc lên trên đây một xíu sả nữa nha, sả còn lại á mình rắc lên cho nó thơm. Này như là nấm với rau củ thập cẩm mình kho sả ớt đó quý vị. Xong rồi khi nào ăn thì cứ múc ra tô thôi, rất là hấp dẫn luôn. Rồi trang trí lên trên vài cọng ngò cùng thưởng thức với cơm nóng rau. Vậy là có ngay một cái món chay ngon cho gia đình mình cùng thưởng thức đó quý vị. Quỳnh Phương cảm ơn quý vị đã luôn ủng hộ Quỳnh Phương trong suốt thời gian qua nha. Một lần nữa thì chúc quý vị ngon miệng bên bữa cơm của gia đình mình nha. Rồi xin chào và hẹn gặp lại tất cả quý vị trong những video tiếp theo trên kênh Quỳnh Phương món ngon tại nhà. Chị chia sẻ các món chay ngon là dễ làm ạ. Rồi chúc quý vị ngon miệng lần nữa nha. Rồi chào quý vị.